Calciopoli và sự sụp đổ của bóng đá Ý. Để nói về các scandal đình đám trong lịch sử bóng đá thế giới thì nhiều vô kể, từ chuyện hối lộ, dàn xếp tỷ số hay vấn nạn phân biệt chủng tộc trên khắp các sân cỏ châu Âu. Nhưng để một sự việc như thế có thể tác động, thậm chí đánh sập cả một nền bóng đá đang ngự trị trên đỉnh thế giới, đại án Calciopoli và bố già Luciano Motti sẽ mãi được nhắc đến như một vết nhơ trong thời đại huy hoàng của Juventus nói riêng hay cả đội tuyển Ý nói chung. Vậy thực hư câu chuyện như nào và những tình tiết thú vị ẩn sau bản án đã lấy đi nửa thập kỷ phát triển của bà đầm già thành Turin ra sao? Hãy cùng Siro tìm hiểu ngay sau đây. Triều đại huy hoàng của Juventus. Nói về Juventus trước năm 2004 là nhắc về đội bóng giàu truyền thống nhất lịch sử bóng đá Ý với 27 lần giành Scudetto, 9 lần lên ngôi tại Cúp Quốc gia và chiếc cúp tay voi vào năm 1996 với đầu tàu mang tên Zidane. Tuy nhiên, thất bại trước chính một Milan mới hồi sinh trong tay ngài Berlusconi trong trận chung kết C1 toàn Ý năm 2003 vẫn là một ký ức khó nuốt trôi về bố già Luciano Motti, buộc ông phải móc hầu bao chiêu mộ những sao số hot nhất bấy giờ như Cannavaro, Vieira, David và ngôi sao đang lên Ibrahimovic. Tất cả vì mục đích lấy lại vị thế số 1 trên bản đồ bóng đá nước Ý một cách tuyệt đối. Với từng đó ngôi sao, kết hợp với dàn cây nhà lá vườn như Buffon và De Piero, không quá khó hiểu khi bà đầm già giành liên tiếp 2 Scudetto mùa giải 2004, 2005 và 2005-2006 với cách biệt tuyệt đối trước kình địch Milan. Thế nhưng, các fan hâm mộ trên khắp nước Ý dần nhận ra điều bất thường khi các trận đấu của Juve thường do một số trọng tài nhất định cầm còi và các tình huống 50-50 lúc đó trở thành có lợi hoàn toàn cho đội bóng thành Turin. Sai lầm của trọng tài là chuyện bình thường trong bóng đá, cơ mà xuất hiện với tần suất nhiều như vậy. Có gì đó không ổn ở đây. Sự việc bị phanh phui. Với vị trí là đại kình địch của Juve thời điểm đó, dĩ nhiên Milan không thể nhắm mắt làm ngơ trước đế chế của bà đầm già. Một cáo buộc đã được đưa ra từ phía Rossoneri đối với đội bóng của bố già Motti với tội trạng liên quan đến phòng chống doping khi Juve thi đấu quá vượt trội so với phần còn lại của Serie A. FIGC vẫn tiến hành điều tra như các vụ án thông thường, nhưng càng đào sâu vào những cuộc gọi trao đổi đến từ chiếc điện thoại của Motti, họ lại phát hiện ra một đường dây dàn xếp trọng tài, cơ cấu tỷ số và cả lịch thi đấu có lợi cho hầu hết các ông lớn nước Ý lúc đó, gồm Juve, Fiorentina, Lazio và chính AC Milan. Vào cuối mùa giải 2005-2006, hàng loạt tờ báo lớn trên khắp nước Ý đã công bố những đoạn ghi âm từ các cuộc gọi trong máy của Motti. Dùng các cuộc gọi này chủ yếu liên quan đến những lần chỉ định người cầm còi của chính bố già với quan chức cấp cao, cũng như một số trọng tài tiêu biểu tại Serie A. Thậm chí đường dây này còn có sự tham gia của những người đồng cấp tại các câu lạc bộ hàng đầu của nước Ý. Thuật ngữ Calciopoli lấy cảm hứng từ vụ bê bối Watergate chính thức ra đời như một bản án đã đánh sập cả một nền bóng đá hưng thịnh lúc bấy giờ, ngay trước thềm World Cup 2006 diễn ra tại Đức. Ngay sau khi các đoạn ghi âm bị công khai, hàng loạt lãnh đạo bao gồm chủ tịch FIGC Franco Carraro đã đồng loạt xin từ chức. Tiếp đó, ngày 11 tháng 5, tức thời điểm Juve vừa giành Scudetto thứ 2 liên tiếp, ban lãnh đạo câu lạc bộ bao gồm bố già Motti và giám đốc điều hành Antonio Giraudo cũng rời ghế, để lại Bianconeri mất phương hướng trong cả vấn đề chuyên môn cũng như tài chính. Các trọng tài người Ý ngoại trừ Collina và Rossetti cũng đã được miễn làm nhiệm vụ tại vòng chung kết World Cup sắp tới. Nhưng bằng một cách thần kỳ nào đó, đội tuyển Ý năm ấy với nòng cốt là nhóm cầu thủ Juve lại có thể chinh phục chiếc cúp vàng danh giá, ngay cả khi một bản án nghiêm trọng vẫn còn treo lơ lửng trên đầu họ trong thời gian sắp tới. Đế chế Bianconeri sụp đổ. Ngày 4 tháng 7 năm 2006, tức một ngày trước trận bán kết quan trọng với người Đức, bản án chính thức của vụ đại án Calciopoli đã được công bố. Theo đó, đội bóng trung tâm của toàn bộ scandal là Juventus sẽ bị tước 2 Scudetto trong mùa vừa qua, giáng hạng xuống Serie B vào mùa giải kế tiếp, đồng thời khởi đầu mùa giải kế tiếp với âm 30 điểm. Mặc dù điều này có thể không lay động tâm trí của đội bóng áo thiên thanh khi họ cứ thế băng băng tiến về phía cúp vàng World Cup, song một cuộc bỏ chạy quy mô lớn sẽ là điều tất yếu đối với những ngôi sao của thành Turin. Ngay sau khi World Cup khép lại, một cuộc tổng di rời đã diễn ra với sự khởi nguồn từ huấn luyện viên trưởng khi đó là Fabio Capello, thay thế cho ông là huyền thoại câu lạc bộ Didier Deschamps. Tiếp đó, lần lượt các trụ cột đã tháo chạy khỏi thành Turin, bao gồm Zambrotta, Thuram chuyển tới Barcelona, quả bóng vàng năm đó, Cannavaro cùng Emerson hướng đến Bernabeu, Ibra và Vieira thì gia nhập kình địch mới Inter Milan. Chỉ có một số ít công thần của Bianconeri khi đó là Buffon, De Piero hay Trezeguet vẫn còn động lực để cùng bà đầm già vực dậy từ Serie B, và họ cũng chỉ mất 1 năm để quay trở lại với giải đấu số 1 nước Ý, bất chấp khởi đầu với âm 9 điểm. Có một chi tiết khá thú vị liên quan đến Juve trong vụ án Calciopoli, đó là việc các trọng tài được dàn xếp để thiên vị cho Juve sẽ được nhà Agnelli, chủ sở hữu của Bianconeri, đưa cho phiếu giảm giá từ 25 đến 50% khi mua xe Fiat, hãng xe của chính dòng họ này.
Các bạn không nghe nhầm đâu, những phiếu giảm giá xe Fiat thực sự đủ tác động để các trọng tài tại nước Ý có thể làm nên một vụ bê bối chấn động đến mức này. Hệ lụy cho cả Syria. Như đã nói ở trên, ngoài Juve ra vẫn còn rất nhiều những đội bóng lớn khác như Milan, Lazio, Fiorentina hay Regina cũng dính chàm trong sự vụ này. Vậy hãy cùng Siro điểm lại án phạt cho từng đội nhé. Với Regina, đội bóng này sẽ khởi đầu mùa giải 2006-2007 với âm 11 điểm, đồng thời chủ tịch của họ là ông Pasquale Forti bị cấm tham gia các hoạt động bóng đá trong 30 tháng. Lazio, dù thoát án xuống hạng như Juve, nhưng nửa xanh thành Rome vẫn sẽ bị trừ 3 điểm và bị loại khỏi UEFA Cup mùa 2006-2007. Fiorentina, ban đầu họ sẽ phải khởi đầu với âm 12 điểm tại Serie B, nhưng phán quyết cuối cùng vẫn giúp La Viola ở lại Serie A, đi kèm theo đó là bị trừ 15 điểm và bị loại khỏi cúp C1 mùa giải kế tiếp. Và với AC Milan, với phán quyết ban đầu, Rossoneri sẽ bị trừ 44 điểm vào mùa giải 2005-2006 và không đủ điều kiện tham gia Champions League. Tuy nhiên sau đó án phạt giảm xuống chỉ còn bị trừ 30 điểm, vừa đủ để đội bóng này có mặt ở C1 và ăn luôn chiếc cúp tay voi mùa giải sau đó. Liverpool chắc không khó chịu đâu. Không chỉ liên quan đến án phạt của đội bóng, Calciopoli còn châm ngòi cho sự quay lưng của người Ý đối với chính nền bóng đá nước này, một tổ chức chịu tác động của hệ thống quyền lực và các ông chủ mafia. Khi đó thì giá trị hình ảnh cũng như bản quyền của Syria suy giảm trông thấy và giải đấu số 1 nước Ý chính thức nhường ngôi cho EPL, báo hiệu cho sự sụp đổ của bóng đá Ý những năm sau đó. Và vừa rồi, chúng ta đã đến với số đầu tiên trong series mới toanh của Siro chúng mình, Football Scandal. Nếu các bạn yêu thích video này, hãy để lại một like, comment và subscribe cho kênh của chúng mình nhé. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực để chúng mình tiếp tục phát triển nhiều nội dung hơn nữa. Cảm ơn các bạn đã đón xem tới đây. Xin chào và hẹn gặp lại.